anh chiều về rộn vui đường phố. Em bước bên anh sau một ngày trên tầng hối hả, khi ánh bình minh đang bừng lên rực rỡ chân trời, những con thuyền đánh cá ra khơi tổ đưa than về muôn nơi. Cầm phà của tôi bao kỷ niệm từ thua bé thơ, tôi hằng nghe những lời ru của mẹ ngày xưa, đường cha lên tầng nắng quen nhau đâu. Hay quá, hay quá. Bài hát của mình thì cũng chưa quen bài hát này, nhưng mà hay anh chị lên hát tuyệt vời luôn. Ok, bài hát này hay đấy. Thì hát thực ra là bài này thì hát thì nó cũng chưa đúng lời lắm đâu, nhưng mà thế là hay tuyệt vời quá. Đó là cái cảm xúc của chị ạ. Cảm xúc vâng. Muốn gửi đến các bạn và mong muốn rằng một ngày nào gần nhất ấy thì sẽ được tiếp đón các bạn tại cái mảnh đất Cẩm Phả thân yêu của chúng tôi. Rồi, Quảng Ninh, Cẩm Phả, okay. Quảng Ninh. Có vịnh Bái Tử Long xinh đẹp. Rồi. Làm bên vịnh Bái Tử Long xinh đẹp. Đấy. Trời ơi là trời, mà sao mà để mua thêm điều gì mà sao chị ở đâu mà chui lên thế này. Tuyệt vời. Tuyệt vời luôn. Một cái này em thích nhất là chị nói anh này là người yêu của chị. Em biết là vợ chồng rồi, nhưng mà nói thế nó luôn luôn còn mới yêu và đúng, mới yêu đúng không? Đấy là rất là tuyệt vời. Hôm nay là đi trăng mật. À. Trăng mật muộn à? Trăng mật sức khỏe. Không phải đâu, đi dập mật. Dập mật. Đấy. Rất là hy vọng rất là một ngày gần nhất là được cô đón tiếp các bạn. À rồi, đúng rồi. Cô cầm vào một cái đi. Đúng rồi. 14 lên nhá. Rồi. Nào, 14 lên. Tôi. Mày xanh rồi. Đó, tuyệt vời. Bây giờ đến em Vũ Trang. Đến em Vũ Trang. Đây, đây.
Sao thì anh cũng chơi, anh cứ chiều giờ rồi. Vừa 14, em kẹp cái này vào đồng cổ em 26 lên đi em. Nghe nha. Vâng. Cái gì đấy? Ai có ngủ đâu này? Nó không gắn mic được chị. Yêu khác hay quá. Em yêu anh. Nó không đẹp, nó đẹp. Cái gì đây? Mà hát cái giọng nào em phải để cho anh bắt cái giọng của em thì anh mới đàn mới được. Lúc nãy chị đi hát anh mò mãi thì mới ra được cái giọng là thứ. Em thì cũng không biết đánh đàn đâu nhưng mà em cứ mò theo ấy. Để em xem hát bài gì nhỉ? Vì ngọt đôi môi này cũng được này. Vì ngọt đôi môi á? Thì em đã tìm lời nhá. Đúng rồi, vì ngọt đôi môi đấy. Hay lắm đấy em ạ. Thế ạ? Em tưởng bài Qua Đêm Nay mới là song ca hay chứ. Rồi. Tại là anh là uống cái chén rượu toàn là son môi của em mà nó ngọt. Cái đấy là bằng dâu tây của em. Cái này á? Ờ, son môi của em ấy. Em cũng không biết được. Có màu như dâu tây ấy. Vâng, màu đỏ, màu đỏ. Ngọt đẹp như em đúng không? Xin hãy cứ yêu từng nền bồn xem là con trai hát trước thì nếu mà con trai hát trước thì hát mở tắt nhạc đâu để em chưa nghe bài này bao giờ. Thế sao mà tưởng em biết? Không biết bài này chứ. Ai đi trong tình yêu làm sao biết ai hay người yêu làm sao biết ai luôn chân đấy cho hai người hát đây như tình yêu bắt đầu đi nơi tình yêu bắt đầu hai đứa mình hát đi hai đứa mình hát cho có tình cảm đi lần nào em cũng theo anh về Tây Nguyên rồi mà lần nào hai đứa mình cũng ở chung một nhà rồi hai đứa tình mới tình yêu bắt đầu đi xong rồi tí nữa anh sẽ hát là thôi anh lùi bước về sau để thấy em rõ hơn. Ok anh ơi, nơi tình yêu bắt đầu đi ạ, đây lời bài hát đây rồi. Em đặt xuống đó, em che cái ba thì một vẫn nhớ đã bao lâu rồi ơi đêm bên có hay ngồi cạnh buồn mà giọt buồn hoài vương trên môi mặn đắng ta quên nhau đã bao lâu rồi hỡi đêm sao vẫn mãi đêm dài hôm qua bỗng nhiên em nhìn thấy anh trong giấc mơ mình ngồi cạnh thật lâu bên nhau lặng lẽ đêm nay mơ bỗng nhiên em lại nhớ anh trong cơn gió đông về phải chăng khi biết yêu giấc mơ lại bắt đầu mùa đông ơi xin hãy làm tuyết rơi để trắng lối em anh về ngày người yêu ơi xin hãy làm tuyết rơi để em biết anh cần em và mùa đông ơi xin hãy ngừng chôn đầy để những dấu yêu đong đầy một vòng tay em khao khát một giấc mơ anh yêu rồi à? Nghe thế chết dở làm sao bây giờ chết dở ô chết dở hãy đến với nhau đây thôi em ơi. Người chờ ná lọc trong xe lái nhá. Bộ phận sân khấu anh em chúng tôi đang có một chút tí xíu trùng tập kỹ thuật. Ok ạ, vâng. Hãy đến với nhau đêm nay. Hãy khắp tiếng ca cho đời mê say. Nhạc vui cuồng quay nhịp chân rộn ra. Hãy cất bước đến với nhau đêm nay. Nước mắt sẽ khiến trái tim u sầu.
cho cuộc đời chẳng vui. Buồn đâu mà chi người ơi đừng nhớ, hãy đến mua hát với nhau đêm này. Không không em. Không sao đâu, cho nó dễ hát. Thôi tăng tàu tí xíu cho nó đã. Ok. Phải thế, phải lên. Hãy đến với nhau đêm này. Hãy đến với nhau đêm này. Hãy thắp tiếng ca cho đời mê say. Nhạc vui cuồng quay nhịp chân rộn rã. Hãy cất bước đến với nhau đêm này. Nước mắt sẽ khiến trái tim u sầu. Tiếng khóc sẽ cho cuộc đời chẳng vui. Buồn đâu mà chỉ người ơi. Tại vì những cái lời tiếp em không biết hát. Không nghe nó lại đi. Sẽ có những lúc trái tim ta buồn. Sẽ có những khi cuộc đời chẳng vui. Người ơi buồn chi đời ta là mấy. Hãy đến với nhau đêm này. Đánh chén à? Đánh chén à? Người ta cầm dùi đánh trống thì mình gọi cái này đánh chén, đánh đàn. Đàn môi, nếu mà chơi vào các thể loại thì có đàn môi, chơi chén, hòa với là guitar. Bài này nha anh á. Gì? Từng chiều buồn lang thang bước trên con đường. Thoải mái giọng anh đi, để đến đó không? Vâng, ok. Em hát thoải mái giọng em ạ. Em hát đúng giọng, vâng. Đúng giọng của em. Từng chiều buồn lang thang bước trên con đường, lặng nhìn mùa thu đưa lá rơi bên thềm. Một mình thương nhớ ai không gian như hoang vu. Một tình yêu giá băng yêu đơn phương. Mình em đàn đẹp mừng chiều buồn lang thang bước trên con đường, lặng nhìn mùa thu đưa lá rơi bên thềm. Một mình thương nhớ ai không gian như hoang vu. Một tình yêu giá băng yêu đơn phương. Mình em nàng đẹp như ngôi sao sáng cao trên trời. Nụ cười xinh tươi sáng như hoa hướng dương. Lạnh lùng anh bước qua muôn hoa tươi trông theo. Còn lại anh ngất ngây trong cơn mơ mình anh. Một cuộc tình mà mình dù năm tháng trôi qua vẫn còn đây. Biết yêu em thương em mong em trông thấy. Nhưng không thể nói lên em yêu ai. Và đừng nghĩ suy. Dù cho em không cần anh nhưng anh vẫn cần người em. Dù em ra đi thật xa bước trên con đường. Anh thầm ngỡ trong con tim bóng dáng của em. Hãy mãi mơ về em với em. Tình yêu trong em cần em nhưng em không cần anh. Hãy ôm em trong vòng tay thật lâu bước trên yêu thương. Cùng đắp xây mộng mơ mình sẽ mãi bên nhau. Trong mơ của anh ngất thở bao một ngày. Được ôm em trong vòng tay cùng nhau bước trên cùng đường. Cùng đắm say mộng mơ mình sẽ mãi bên nhau.
mày chơi bài khói thuốc đợi chờ đi. Ok. Nhá. Cho nó sôi lắng tí đi. Hai anh em mình nhá. Cho anh bắt tông trước đi. Như bắt tông sợ bật quyền không? Cứ chơi đi, về đông ăn lấy đi. Thì xác mà các bạn, sợ bật quyền không à? Đâu rồi cắt đi, cứ để dưới. Cứ tôi chờ hát sao nhờ? Yêu nhau cho đớn đau, hằn sâu trong thịt da. Em mở lời hộ, lấy lời đi. Lấy lời đi em. Để em xem mở. Yêu nhau cho đớn đau, hằn sâu trong thịt da. Có những vết thương còn để lại đời ta. Dày vò theo tháng ngày, ôm ấp một tình, cuộc tình buồn vì ngày đó người đi. Hồi bao năm tháng yêu gần bên nhau rồi xa. Có lúc anh buồn một mình đợi em, đợi người đi chẳng về, quên mất câu thề. Bỏ lại đây tình ta còn đang dở dang. Giữa bóng tối anh ngồi đây buồn khói thuốc. Sau những nỗi đau còn đang kêu tan trong hồn anh cho đời xót xa vì lũ hôm còn tiếc. Cà phê càng thêm đắng, thấm ôm tay vàng. Tim chơi với theo thời gian, có nhịp vắng em, sợ thầm chết trong anh. Thất tình đấy, do em làm anh thất tình, anh mới phải hát bài này đấy. Có những chiều anh nhớ em thật nhiều. Mong rằng ta còn nghĩ đến với nhau. Khó tư tàng trong quán khuya anh vẫn đợi chờ. Tìm đâu tình yêu ngày xưa giờ đã cay xa. Giữa bóng tối anh ngồi đây buồn khói thuốc. Sau những nỗi đau còn, còn đang tiêu tan trong hồn anh cho đời xót xa vì luôn còn biết. Trắng ly cà phê càng thêm đắng, tấm lốp tay vàng. Tình chơi vơi theo thời gian, khó nhịp bắn em, giờ thầm chết trong em. Tình chơi vơi theo thời gian, khó nhịp bắn em, giờ thầm chết trong. Chưa bắt tông được, vẫn hơi sai, không giống như mình hát karaoke. Tay anh Tú hái. Hát có hay nhưng mà vào hát mê say. Về sống đến đời là tin nhạc. Bây giờ lại đắng cho cuộc tình đi anh. Bài đấy anh em mình chơi hơi hay đấy. Hôm nay anh em mình xóa luôn cả nhà. Xóa luôn. Hát bất chấp bản quyền luôn. Bất chấp bản quyền luôn. Cả nhà xem này, cái lá chè trên Mộc Châu này. Là Tú với anh già làng với em Trang là đi ngắt về là nước rất xanh. Nhưng mà mình có nhờ đầu bếp là ướp thêm một lát gừng ấy. Biết là có mùi gừng không, vì là cái người miền Trung là hãm trà xanh này sẽ có thêm lát gừng. Đúng rồi. Em mời các anh chị bên đấy chén đi. Em mời chị ạ. Đúng rồi, có gừng. Em mời anh. Khác biệt lắm.